Từ nay đến ngày 15 tháng 1, thời tiết vẫn trong ngưỡng lạnh, mức nhiệt là từ 21 đến 25 độ. 3 ngày cuối tuần, nhiệt độ tăng lên từ 23 đến 26 độ. Các chuyên gia khí tượng nhận định từ nay đến ngày 10 tháng 2, không khí lạnh có khả năng hoạt động yếu hơn so với trung bình nhiều năm. Tuy nhiên vẫn gây ra các đợt rét đậm rét hại ngắn ngày tại khu vực vùng núi phía Bắc và có thể kèm theo hiện tượng băng giá sương muối. Nhiệt độ trung bình tại hầu hết các khu vực trên cả nước phổ biến ở mức xấp xỉ, có nơi là cao hơn từ 0,5 đến 1 độ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ. Cuối bản tin là phần dự báo thời tiết Hà Nội trong 3 ngày tới và các khu vực trên cả nước. Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin dự báo thời tiết 6 giờ 30 phút sáng mai.